Trân trọng mến chào quý vị đến với kênh YouTube GoGo Raw TV Huế Việt Nam ngày nay. Kính thưa quý vị, đây là ngã tư giao nhau giữa đường Đoàn Thị Điểm và Ngô Sĩ Liên, ngay cái góc phía sau của trường cấp 3 Nguyễn Huệ quý vị ạ. Xin mời quý vị ngắm quanh chỗ này một chút, sau đó chúng ta cùng với Bình đi tìm một cái quán bán bánh chưng trên đường Nhật Lệ, chúng ta mua một ít về ăn sáng. Đây là phía sau của cái trường cấp 3 Nguyễn Huệ. Còn đây là nơi giao nhau ngã tư giữa Đoàn Thị Điểm và Nhật Lệ. Xin mời quý vị chúng ta cùng đi dọc, vừa ngắm đường phố vừa tìm một cái quán bán bánh chưng Nhật Lệ nào chúng ta mua. Nhân dịp là Tết sắp đến, chúng ta phải có hương vị bánh chưng bánh tày theo cái Tết cổ truyền. Chắc quý vị cũng biết bánh chưng Nhật Lệ là một sản phẩm nổi tiếng của Huế, nổi tiếng không những trong nước mà còn ngoài nước nữa. Bây giờ chúng ta cùng đi tìm và khám phá một cái tiệm bánh chưng, một cái cơ sở sản xuất như thế nào quý vị nhé. Và bánh chưng Nhật Lệ có còn nổi tiếng nữa hay không trong tương lai thì cũng nhờ vào quý vị ở phương xa lan tỏa video cũng như là lan truyền các cái thương hiệu của Huế như là bánh chưng Nhật Lệ. Bên cạnh này là trường Nguyễn Huệ đấy mọi người, như Bình vừa nói đây. Đây cũng có bánh chưng này. Xem thử quán nào bán nhiều ta ghé mua. Giao nhau với đường Đinh Tiên Hoàng mọi người này. Đi đến đây chúng ta vẫn chưa thấy được cái quán bán bánh chưng nào cả, nhưng quý vị hãy kiên nhẫn rồi chúng ta sẽ tìm ra được cái quán bán bánh chưng và khám phá cái hoạt động của quán. Chưa thấy quán nào bán bánh chưng nhiều cả, có vẻ là chuyên bán bánh chưng. Quý vị có biết quán nào là nổi tiếng ở trường Nhật Lệ, bánh chưng Nhật Lệ thì nó có nguồn gốc từ con đường này mọi người ha, từ lâu lắm rồi. Chúng ta đi qua ngã tư đường Lê Thánh Tôn này. Bánh được làm bằng nếp tươi. Cả cái hạt nếp mà làm bánh trứng thì phải tròn, mỏng. Đồng thời thịt làm bánh trứng là thịt béo kết hợp với đậu xanh, phải non một chút, lá xanh, lúc đó bánh trứng nó mới ngon được. Và khi nấu bánh trứng thì còn nấu vừa đồ thôi. Nếu mà không quen nấu thì có thể rất là khó chín. Bình nhớ hồi nhỏ Bình mỗi lần nấu bánh chưng là nấu cả đêm đấy mọi người ạ. Nhưng mà nấu mà chín quá thì lại là nó rất là dẻo, khó ăn, tức là vừa độ. Thì cái đó trong nghề cả cái quán bánh chưng thờ bán bánh chưng người ta rành, người ta nấu nó đạt đồ nó ngon hơn. Đầu này có vẻ như là không có đây mọi người. Bây giờ chúng ta đi ngược lại chúng ta mua mọi người nhé. Có cái quán bánh trứng của mẹ đấy ở địa chỉ bao nhiêu đây mọi người? Quán này 117 Nhật Lệ mẹ. Mẹ bán cho con mấy cặp mai ăn sáng mẹ. Một cặp bao nhiêu tiền đấy mẹ? Đây có phải không? Đây là màu thôi này. Mua mấy cặp? Ấy. Cặp 10.000 và 20, cặp 10.000 và 20 à? Nhớ rửa là lấy một cặp 10.000, một cặp 20 đi. Mẹ lấy cho con hai cặp, một cặp 10.000, một cặp 20. Đây mọi người thấy đây có chị đang gọi bánh trứng đấy mọi người này.
Bạn ấy không phải là bánh trứng rồi, bạn ấy đang xẻ lá nữa hả? Đang công đoạn xẻ lá. Bên kia mọi người thấy là cả cây đống củi này để mà nấu bánh trứng đây. Đây. Ở đây mình làm bánh xong mình gọi đi bán cho mố không chị? Bạn ở đấy thôi hả? Thôi tới đây mua thôi à? Rồi Mỹ Nhật rồi tới đây mua đúng à? Dạ, để con coi mà. Mua đem đi luôn. Mọi người thấy bên đang mua một cái bánh trứng của mẹ này, một cặp ní 10.000. Chào. Theo bên đánh giá cặp ní 10.000 là rẻ đấy mọi người ạ. Bởi vì nó bao gồm là cống rồi gạo lúa bên trong có rất là nhiều công đoạn. Rồi mọi người thấy cái này là 20.000 này. Đây. Đây cái này to hơn. Như vậy là mọi người thấy hai cái cặp bánh trứng bên mua nó khác nhau mọi người thấy chưa? Bên này là 10, bên này là 20. Chắc chắn là cái thể tích trữ lượng bánh bên trong nó sẽ khác nhau đúng không? Bây giờ về nhà chúng ta thử mọi người. Nhưng mà cái cách gói mọi người thấy cũng khá đơn giản. Bên để dưới này bởi vì cái bánh trứng nó được gói rất nhiều cái lớp lá. Rồi đấy, ngoài bán bánh trứng ra thì mình còn bán bánh gì nữa không chị? Dưa mọn hả? Ăn Tết đó hả? Còn món gì nữa không? Dưa mọn như thế nào cho mọi người xem, nhiều khi ba con biết của ba con ghé mua ủng hộ luôn. Cái là chuối này mình lấy mối chị? Dì Lan hả? Rồi là nhà mình làm bánh trứng là khoảng lâu máu rồi, mấy năm rồi? Được 20 năm chưa? 40 năm liên tục rồi hả? Tức là lúc chị còn nhỏ chứ gì? Từ hồi 16 tuổi làm bánh trứng hả? Như rửa có truyền nghề không? Truyền nghề để cho em về học với, em tập làm với. Tết đi làm để ăn là học nghề hết mấy tiếng? Nghe đi khổ chị có bí quyết chi để làm cái bánh cho ngon không? Cái bánh làm xong thôi thì quậy xong thôi. Không, nói là mình có bí quyết chi mình làm như thế nào để cho cái bánh cuối cùng là ra ngon á? Gia vị gạo nếp nó như thế nào không? Đậu xanh. Đậu xanh, muối, miêu, hành. Dạ. Như thịt thì là mình nên chọn thịt nào? Chọn thịt ba chỉ. Chọn thịt ba chỉ mọi người. Nấu mình nấu cho mốt rồi chị? Nấu sốt phương hả? Dạ. Mẹ lúi coi quấy cái nồi nấu cái bếp nấu mẹ ấy. Mọi người sẽ... Rồi thì lui sau này coi cái khu vực nấu bánh trứng như thế nào mọi người. Chả có cái hông đường đi bên cạnh nha mọi người thấy chưa? Đây, ui trời, cái nồi sau này mọi người này, sau này củi nữa mọi người này. Cả nhà củi luôn, trước củi sau củi rồi dưa mọn mọi người. Đây cái bếp khu vực làm bánh trứng đây mọi người. Ồ. Chà, một nồi mọi người này, một nồi, hai nồi, ba nồi, bốn nồi, năm nồi bánh trứng luôn. Anh cho em hỏi cái cơ sở mình là tên chi để dễ tìm anh hả? Dạ? Mề Tóc Bạc, địa chỉ 117 Nhật Lệ đó anh ấy. Dạ. Thường mình bạn xỉ không anh? Có nhà mua tới lấy không hay là mình chuyển đi chỗ nào không? Sài Gòn, Hà Nội luôn hả? Trời, cũng nổi tiếng ghê đấy chứ. Mọi người thấy cái khu vực này trong nhà chất đầy cả củi để nấu bánh trưng. Hương vị Tết rồi đấy mọi người này. Đây là chắc là đu đủ phơi khô đúng chị? Dạ rồi, chuẩn bị làm dưa mọn. Còn bên này cà rốt này. Còn chỗ này là củ kề ha. Củ kiều, xin lỗi, củ kiều. Nói nhầm giờ. Như vậy là mọi người đã biết địa chỉ của mẹ Tóc Bạc rồi. Mai một có dịp ghé qua mua bánh trứng dưa mọn ăn mọi người nhá.
Rồi mọi người thấy đây thùng mục để mà làm bánh nữa mọi người này. Đây cái cơ sở sản xuất. Đây mọi người. Đây cũng là sản phẩm của mẹ tóc bạc đây. Dưa món trong này gồm có là chi cà rốt này, rồi đu đủ này, củ kiệu, ức, phục vụ 3 ngày Tết chắc là ok đấy hả? Như vậy mẹ tóc bạc là đâu? Đấy có phải là mẹ không? Dạ, mẹ nói đến mấy tuổi rồi mẹ? Con chào mẹ. Dạ. 84 tuổi. 84 tuổi đó hả? Mẹ quay lại nói chuyện thì cho vui về cho ba con thăm mẹ luôn. Mẹ bạn đây được mấy chục năm rồi? Dạ còn phải làm gì? Cùng 50 năm hả? Cũng khá lâu mẹ ấy. Cơ sở mình như vậy là bạn thường cung cấp cho thị trường mua mẹ nhiều hả? Bạn Dạ. lời 35 là kiếm vài chục cái ăn đủ ăn thôi. Dạ. Rồi trong nhà là bao nhiêu người làm mẹ? Mấy người làm hiện nay mấy người làm bánh, mấy người chuyên làm bánh về làm đồ này để bán. Khoảng 10 người hả? Làm hết là 10 người, dạ, còn nấu còn nướng nó chỉ hết luôn hả? Như vậy là buổi sáng là mẹ là dậy sớm để mà làm không? Bắt đầu làm khi mấy giờ? Làm sớm ngủ đấy chứ làm dậy sớm là được. Dạ, như rồi là nấu, thường là mình nấu là mất mấy tiếng hôm mẹ hay? Ví dụ bánh gió thì sôi 3 giờ mà đến 8 giờ mình nghỉ. 8 giờ tối hả? 3 giờ sáng đến 8 giờ tối. 3 giờ chiều đến 8 giờ. Dạ. Như vậy là 5 tiếng đồng hồ chứ mấy? 5 tiếng mình biết bánh 10.000. Dạ. Dạ cảm ơn mẹ. Mai mốt Tết công qua mua tiếp để mai ăn sáng như thêm mua chừng nữa là đủ để mai ăn rồi mẹ ha. Dạ. Mọi người thấy đây là đường Nhật Lệ, đầu kia là đường Đoàn Thị Điểm. Đây. Bên cạnh trường đây là trường Nguyễn Huệ đấy mọi người. Quán mẹ tóc bạc mọi người này. Đây. Mọi người có thể điện thoại đặt hàng qua điện thoại được mẹ. Dạ. Rồi bên xin cảm ơn mọi người đã về thăm Huế. Cùng với bên ghé quán mẹ tóc bạc mua cặp bánh chưng và dưa món. Mọi người hãy ủng hộ cho video một like và chia sẻ để cho mọi người cùng xem về Huế, các cái đặc sản của Huế mọi người ha. Trân trọng chào mọi người, xin chúc mọi người luôn vui khỏe hạnh phúc.